Kính chào các bạn ngày hôm nay, Chủ nhật ngày 16 tháng 2 năm 2020. Kính mời các bạn xem bản tin Tướng tá quân đội bán đất vàng, thanh tra nói không tham nhũng. Bộ Quốc phòng Việt Nam vừa khẳng định với cử tri Đà Nẵng qua văn bản trả lời vào ngày 12 tháng 2 rằng trong số những quân nhân cấp tướng bị xử lý kỷ luật, không có người nào bị xử lý về tham nhũng. Thật sự có phải như lời Bộ Quốc phòng Việt Nam đã nói như vậy hay không? Đây là hình ảnh lô đất vàng 3.500 m² tại số 7 đến 9 đường Tôn Đức Thắng, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh của công ty Hải Thành thuộc Bộ Tư lệnh Hải quân, nhưng cuối cùng đã trở thành đất của tư nhân. Hôm 13 tháng 2, nhà văn Đại tá Phạm Đình Trọng, từng công tác nhiều năm trong lực lượng quân đội đã nhận xét như sau. Theo tôi, việc đấy là họ nói tránh đi để họ bảo vệ danh dự của họ thôi. Chứ nhân dân ai cũng biết các tướng tá đó đều tham nhũng đất đai. Chứ không phải là không có tham nhũng. Ông đã nói như vậy. Trong khi đó, theo Bộ Quốc phòng Việt Nam, thì vi phạm của những quân nhân cấp tướng quân đội Việt Nam trong thời gian qua chủ yếu là do buông lỏng quản lý, thiếu trách nhiệm trong tổ chức thực hiện các quy định của nhà nước, của quân đội trong quản lý sử dụng đất quốc phòng. Bộ Quốc phòng còn nhấn mạnh những sai phạm của các vị tướng quân đội tập trung vào thời điểm các nhiệm kỳ từ năm 2005 cho đến 2010 và từ 2010 cho đến 2015. Đại úy Võ Minh Đức, người từng phục vụ trong quân đội hơn 10 năm, đã nói như sau. Về việc quản lý đất đai, tưởng mấy ông đó lên tới cấp tướng mà không biết gì. Nó tất tần tật là vì tiền. Trung chi đút lót để nó cho người này người nọ được dự án, người kia được dự án rồi lấy đất quốc phòng đổi trác bán tùm lum. Không chỉ cấp tướng, cỡ đồng trang lứa như tôi là cấp thượng tá, không ai nhà tranh vách lá cả, toàn là ít nhất từ 3 đến 4 tầng. Hoặc có những người còn có cả biệt phủ. Toàn nhà cao cửa rộng, tiền ở đâu ra? Tiền lương quân đội so với các ngành khác là cao ngất ngưỡng rồi, nhưng chưa đủ để có cơ ngơi như vậy. Cũng theo đại úy Võ Minh Đức, đó là bề nổi, chưa kể bề chìm là đưa con đi học ở nước ngoài, mua nhà ở nước ngoài thì tiền ở đâu ra? Đó chính là tiền bổng lộc, lợi dụng chức quyền, tham nhũng, ăn cắp của công đem lại trong quản lý đất đai và các mảng khác béo bở trong quân đội. Đây là hình ảnh Đô đốc Nguyễn Văn Hiến, nguyên Thứ trưởng Bộ Quốc phòng, nguyên Tư lệnh Quân chủng Hải quân đã có rất nhiều sai phạm, nhưng chỉ bị cấm đi khỏi nơi cư trú mà thôi. Còn theo Trung tá Vũ Minh Chí, trước khi về hưu công tác tại Cục Kỹ thuật Tổng cục 2, Bộ Quốc phòng có thể nhìn rõ các tướng tá trong quân đội có tham nhũng hay không qua những tài sản mà họ có được. Ông đã nói như sau. Tôi từng ở trong quân đội với mức lương được cấp phát đủ để sống ở thành phố cũng đã khó, chưa nói đến chuyện mua sắm xe cộ, nhà cửa. Thế nhưng tôi thấy xung quanh tôi không đến cấp tướng đâu, mà đến cấp tá thôi, cũng nhiều người giàu có, rất bất thường. Tôi nghĩ rằng với vị trí công tác như vậy, tính chất công việc, thời gian như vậy không thể có cách nào kiếm tiền nhanh hơn khoác ngoài tham nhũng. Người giữ chức vụ cao nhất trong quân đội Việt Nam bị xử lý kỷ luật tính thời điểm hiện nay là cựu đô đốc Nguyễn Văn Hiến, nguyên Thứ trưởng Quốc phòng, Tư lệnh Quân chủng Hải quân. Vào ngày 22 tháng 10, Cơ quan Điều tra Hình sự Bộ Quốc phòng phối hợp với Viện Kiểm sát Quân sự Trung ương thi hành quyết định khởi tố bị can, lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với ông Nguyễn Văn Hiến về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng theo khoản 3, điều 360 Bộ luật hình sự Việt Nam vào năm 2015. Và biện pháp khởi tố ông Nguyễn Văn Hiến được tiến hành trong quá trình điều tra mở rộng vụ án Đinh Ngọc Hệ, Bùi Văn Nga và những đồng phạm về tội vi phạm các quy định về quản lý đất đai theo khoản 3 điều 229 và tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản theo khoản 3 điều 174 Bộ luật hình sự Việt Nam vào năm 2015. Đây là dự án Cityland Park Hill tại Gò Vấp, 27 ha, hai mặt đường Phan Văn Trị và Nguyễn Văn Lượng. Vốn đầu tư là 6.000 tỷ đồng, là một trong những dự án có nguồn gốc đất từ quân đội cắt ra bán. Trung tá Vũ Minh Chí nói tiếp, ở Việt Nam có câu thành ngữ,
nó lú có chú nó khôn. Tức là bản thân ông tư lệnh hải quân ở dưới đã có rất nhiều cơ quan hay cá nhân tham mưu giúp việc. Nếu bản thân ông ta có nhầm lẫn hay sai sót, sẽ có một hệ thống cảnh báo ngăn chặn, kể cả cấp trên. Thế nhưng để xảy ra sai phạm lớn như vậy, tôi nghĩ rằng họ không lầm đâu, mà họ biết là họ làm sai phạm, nhưng họ cố tình làm sai vì liên quan đến hàng ngàn tỷ đồng thì ai cũng có thể thấy. Ví dụ ra chợ, mua mớ rau 5.000, 3.000 còn phải mặc cả. Đằng này, đây những khối tài sản cực kỳ lớn, rõ ràng họ phải biết. Nếu chênh lệch thì cũng chỉ có thể chút ít thôi, chứ không phải như vậy. Thượng tướng Lê Chiêm, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng khi trả lời báo chí trong nước trước đây từng thừa nhận vẫn có một số đơn vị trong quân đội không quan tâm đến công tác phòng chống tham nhũng, khi cho rằng đơn vị mình không có tham nhũng và đến khi phát hiện có tham nhũng thì xử lý hết sức lúng túng. Từ đầu năm 2019 đến nay, đã có hàng chục tướng tá quân đội và công an đã bị xử lý kỷ luật, xử lý về để xảy ra những vi phạm trong công tác quản lý đất đai, điển hình như trường hợp của Đô đốc Nguyễn Văn Hiến. Ngoài ra, trong danh sách các tướng tá quân đội bị kỷ luật vì đất đai có Thượng tướng Phương Minh Hòa, Trung tướng Nguyễn Văn Thanh, Trung tướng Nguyễn Hoàng Thủy, Đại tá Trương Thanh Nam, Đại tá Nguyễn Hải Châu, Đại tá Phạm Ngọc Dũng và rất nhiều người khác. Đây là hình ảnh Hải quân Việt Nam với tàu ngầm lớp Kilo mua của Nga. Ngoài tham nhũng trong đất đai, việc mua sắm trang thiết bị, vũ khí của Bộ đội Quốc phòng cũng được nêu lên nhiều dấu hỏi về những khoản lại quả và hoa hồng. Theo Viện Nghiên cứu Hòa bình Quốc tế tại Stockholm, Việt Nam nằm trong top 10 nước mua nhiều trang thiết bị quân sự nhất thế giới. Cụ thể, trong giai đoạn từ năm 2014 tới năm 2018, số vũ khí nhập khẩu của Việt Nam chiếm tới 2,9% tổng số vũ khí bán ra trên toàn cầu. Chỉ trong năm 2016, chi tiêu quốc phòng của Việt Nam là 5 tỷ đô la và dự kiến sẽ tăng lên hơn 6 tỷ đô la vào năm 2020. Liên quan đến vấn đề này, Trung tá Vũ Minh Chí cho biết ý kiến của mình như sau. Tôi không có thông tin thật cụ thể, nhưng nghe nói nhiều, nhưng tôi có thể suy ra từ những việc nhỏ. Ví dụ như việc mua giấy văn phòng, xe công hay quả cáp, thì đều có tình trạng ăn hoa hồng hay kê giá cao lên để hưởng lợi. Nên tôi nghĩ việc mua vũ khí là rất khó tránh khỏi tham ô, đặc biệt khi không có giám sát của cơ quan chức năng với lý do bảo mật và an toàn, an ninh quốc phòng. Vào năm 2017, trang tin Spectrum Media trích dẫn một nguồn tin của Bộ Quốc phòng Mỹ cho biết các giới chức quốc phòng Việt Nam thông báo cho phái đoàn Mỹ biết trong một cuộc họp ở Hà Nội rằng các thương vụ mua bán vũ khí phải được lại quả 1,4%, tức là 1/4% của tổng giá trị. Sau khi Việt Nam đưa ra yêu cầu đó, cuộc họp đã đột ngột dừng lại, tức là 25% lại quả. Nhận xét về việc đòi hoa hồng trong mua sắm thiết bị quốc phòng, ông Phạm Đình Trọng đã nói thêm như sau. Cái đó thì gần như là đương nhiên. Ở cái lệ mua bán ở Việt Nam, không cần phải nói thì ai cũng biết là họ có đi đêm. Ví dụ mua vũ khí của Mỹ thì họ đòi đến 25% tổng giá tiền thanh toán chẳng hạn. Chính vì thế, không mua được vũ khí Mỹ mà phải mua của những nước tham nhũng như Nga, Ấn Độ. Vì Mỹ quy định rất chặt chẽ, quan chức khó tham nhũng. Đây là hình ảnh Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Việt Nam khi đó, ông Phùng Quang Thanh. Tài liệu công bố chính thức của Bộ Tư pháp Mỹ có phần nói về cáo buộc tại Việt Nam. Đây là liên quan đến vụ việc máy bay Airbus bắn máy bay quân sự C-295 cho Ghana, Indonesia và cả Việt Nam. Phần về Việt Nam không đề cập có hay không việc Airbus hối lộ quan chức Việt Nam. Thay vào đó là cáo buộc của Mỹ là Airbus đã sử dụng môi giới để tiếp xúc và xúc tiến máy bay quân sự C-295. Liên quan vụ mua bán máy bay, Airbus sẽ trả đóng góp chính trị, chi phí hay tiền hoa hồng cho bên thứ ba. Mỹ nói rằng từ khoảng năm 2009 cho tới năm 2014, Airbus đã tìm cách bán máy bay quân sự cho Việt Nam, với kết quả là bán được 3 chiếc C-295.
Hợp đồng bán 3 chiếc C-295 giữa Airbus và Bộ Quốc phòng Việt Nam được ký vào ngày 17 tháng 12 năm 2013. Bộ trưởng Quốc phòng Việt Nam giai đoạn này là Đại tướng Phùng Quang Thanh. Vào hồi đầu tháng 2 năm 2020, truyền thông quốc tế cho biết Airbus đã đồng ý trả 4 tỷ đô la tiền phạt cho tòa án ở Pháp, Anh và Hoa Kỳ để giải quyết một cuộc điều tra tham nhũng toàn cầu kéo dài 4 năm kể từ năm 2016 đến nay, và vụ việc có liên quan đến phi vụ mà Việt Nam mua máy bay quân sự C-295 của Airbus. Đây là hình ảnh máy bay quân sự C-295 mà Việt Nam đã mua của hãng Airbus khi đó. Các nhà điều tra Mỹ nói Airbus hoặc người liên quan đến Airbus đã hứa hẹn trả đóng góp chính trị, chi phí hoặc tiền hoa hồng là 6.150.226 euro. Hồ sơ của Mỹ mô tả tiếp rằng một tổ chức số 4 là một công ty ở Hồng Kông làm ăn ở Việt Nam. Có 3 nhà tư vấn 6, 7, 8 đều là công dân nước ngoài là đối tác kiểm soát tổ chức số 4. Nhà tư vấn 7 được Mỹ mô tả là có quan hệ cá nhân lâu dài với các quan chức chính phủ và lãnh đạo hàng không tại Việt Nam. Tổ chức 4 bắt đầu làm việc cho Airbus từ khoảng năm 2002. Ngày 20 tháng 12 năm 2013, sau khi bán xong C-295 cho Việt Nam, Airbus có thỏa thuận sẽ trả cho tổ chức 4 khoản phí thành công là 6.150.226 euro. Và rốt cuộc, theo phía Mỹ, Airbus đã được trả ít nhất 2.935.541 euro theo thỏa thuận cho tổ chức này. Và thủ đoạn của Airbus là chi trả tiền cho một công ty môi giới ở Hồng Kông và 3 nhà tư vấn khác do công ty Hồng Kông này giới thiệu, rồi thông qua công ty môi giới ấy sẽ chi tiền cho các quan chức lãnh đạo quốc phòng hoặc các quốc gia đã mua máy bay, mà trong đó không loại trừ có cả các quan chức quốc phòng của Việt Nam. Và quân đội là lực lượng trụ cột với chức năng bảo vệ đất nước, nhưng tại Việt Nam thì họ lại lao vào làm ăn kinh tế, kinh doanh đa ngành để thu lợi nhuận. Đây cũng là phát sinh của tham nhũng, ăn cắp của công một cách hết tràn lan khi quân đội làm kinh tế. Mỗi năm, hàng tỷ đô la tiền thuế của người dân dùng để nuôi lực lượng này cũng như mua vũ khí, trang bị cho họ đã trở nên vô nghĩa vì sự thiếu chuyên nghiệp của quân đội. Và khi xảy ra chiến tranh thì hàng triệu người dân Việt Nam sẽ gặp nguy hiểm với chính sách sai lầm của Đảng Cộng sản Việt Nam, đó là để cho quân đội làm kinh tế. Rất cảm ơn các bạn đã chú ý theo dõi chương trình truyền hình trực tiếp của Lê Trung Khoa, Thời báo.de ngày hôm nay, Chủ nhật, ngày 16 tháng 2 năm 2020. Các bạn hãy để lại bình luận và chia sẻ video này cho nhiều người biết, cũng như bấm nút theo dõi YouTube và Facebook của Thời báo.de để luôn được cập nhật những bản tin mới nhất, nhanh nhất và trung thực nhất. Chào các bạn và hẹn gặp lại các bạn ở bản tin lần tới. Trung Khoa từ Berlin, Cộng hòa Liên bang Đức.